các bạn ơi, cuối cùng thì anh mình đã phét cho mình một quả sáo siêu to luôn. Quả này vật vã đấy. Tại là cái ống này mình cũng định bảo anh mình hướng dẫn từ đầu đến đuôi ấy. Nhưng mà cái ống này thì có lẽ là các bạn sẽ tham khảo của những nghệ nhân khác nhá. Thế còn mình chỉ là nói chung là hướng dẫn các bạn cách bảo anh mình hướng dẫn các bạn cách làm miệng sáo thôi. Đây là gỗ mít thì các bạn nhìn này, khá đẹp luôn. Nói chung là ok rồi. Để chiều nếu mà gió đẹp thì hoặc là lúc nữa gió đẹp thì mình sẽ quay video mình đi test cái sáo này cho tất cả các bạn xem nhá. Ok, mong rằng các bạn cùng đón xem cái clip này đặc biệt này. Đây là một quả sáo đầu tiên mà anh mình làm cho mình. Đó. Anh mình bao giờ mà có thời gian rảnh anh sẽ làm cho mình mấy quả nữa, kêu hay hơn. Đấy, kêu ra gì phết đấy các bạn ạ.